1027, vua Lý Thánh Tông qua đời sau 17 năm trị vì. Thái tử Lý Càn Đức, tức vua Lý Nhân Tông, mới 7 tuổi đã lên ngôi. Thượng Dương là mẹ cả của vua, được phong làm Hoàng Thái Hậu. ỷ Lan là mẹ ruột vua, được phong làm Hoàng Thái Phi. Hai người phụ nữ quan trọng nhất hậu cung khi ấy là Thượng Dương Thái Hậu và Nguyên Phi ỷ Lan, mỗi người đều nắm giữ quyền lực riêng trong triều đình. Một năm sau, triều đình nhà Lý lại xảy ra bi kịch. Thượng Dương bị đưa vào lãnh cung, còn ỷ Lan lại được tôn lên làm Hoàng Thái Hậu. Ngay sau đó, bà Thượng Dương cũng bị bức chết cùng 72 cung nữ. Sử học ghi chép rằng chính Nguyên Phi ỷ Lan đã gây ra cái chết oan ức cho Thượng Dương và 72 cung nữ. Vậy ỷ Lan là người như thế nào? Tại sao lại có sự thay đổi quyền lực giữa bà và Thượng Dương? Năm 1063, vua Lý Thánh Tông và vợ là Hoàng hậu Thượng Dương đều đã có tuổi nhưng lại chưa có con nối dõi. Vua đi chùa chiền cầu tự nhiều nơi rồi cảm mến ỷ Lan, đưa về cung làm vợ thứ. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư có ghi: tục truyền rằng vua cúng khấn cầu tự chưa thấy hiệu nghiệm, nhân đi chơi khắp các chùa quán, xa giá đi đến đâu con trai con gái đổ xô đến xem không ngớt. Duy có một người con gái hái dâu cứ nép trong bụi cỏ lan. Vua trông thấy gọi đưa vào cung, được vua yêu, phong làm ỷ Lan phu nhân. Cuối cùng, mong ước của nhà vua đã thành hiện thực. Quý Mão năm thứ 5, năm 1063, bấy giờ vua Xuân Thu đã nhiều, tuổi 40 mà chưa có con trai nối dõi. Sai tri hậu nội nhân Nguyễn Bông làm lễ cầu tự ở chùa Thánh Chúa. Sau đó ỷ Lan phu nhân có mang, sinh hoàng tử Càn Đức tức Nhân Tông. Năm 1066, ỷ Lan sinh Lý Càn Đức là con trai duy nhất của vua. Ngày hôm sau, vua phong Càn Đức làm thái tử, ỷ Lan từ phu nhân được thăng lên thần phi, sau lại được thăng lên nguyên phi. Trong khi nhiều cung nữ khác dành thời gian trau chuốt sắc đẹp hay lao vào những việc vô bổ, thì ỷ Lan rất chú tâm vào việc học tập để có vốn hiểu biết sâu rộng. Điều này khiến vua vô cùng vừa ý và giao cho bà những công việc hệ trọng của đất nước. Năm 1069, vua đi đánh Chiêm Thành. Việc nước lúc ấy được giao cho ỷ Lan mà không giao cho Thượng Dương hay các quan lại khác, và bà đã hoàn thành rất tốt. Theo sách Chuyện tình vua chúa hoàng tộc Việt Nam của tác giả Đinh Công Vĩ, Kỷ Dậu năm thứ 2, 1069, mùa xuân, tháng 2, vua thân đi đánh Chiêm Thành, bắt được vua nước ấy là Chế Củ và dân chúng 5 vạn người. Trận này vua đánh Chiêm Thành mãi không được, đem quân về đến châu Cư Liên. Nghe tin Nguyên Phi ỷ Lan giúp việc nội trị, lòng dân cảm hóa hòa hợp, trong cõi vững vàng, tôn sùng Phật giáo, dân gọi là bà Quan Âm. Vua nói: Nguyên Phi là đàn bà mà còn làm được như thế, ta là nam nhi lại chẳng được việc gì hay sao? Bèn quay lại đánh nữa, thắng được. ỷ Lan đã có những công lao to lớn trong việc cai trị và bảo vệ đất nước. Bà là người mở liền 2 khoa thi Minh Kinh Bác học và Nho học Tam Trường. Trong 2 lần đánh Chiêm Thành, bà có công đầu trong việc lãnh đạo, phê duyệt cũng như huy động nhân vật lực ở toàn quốc. Về việc nội trị, bà cho đắp đê con sông Như Nguyệt, sửa đê Đại La quanh Thăng Long và phát tiền cho nội phủ để chuộc lại những cô con gái nhà nghèo lỡ bán mình cho những người góa vợ. Theo sách Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, có lần vua Lý Thánh Tông hỏi ỷ Lan về kế trị nước. ỷ Lan tâu: muốn nước giàu dân mạnh, điều quan trọng là phải biết nghe lời can gián của đấng trung thần. Lời nói ngay, nghe chướng tai, nhưng có lợi cho việc làm. Thuốc đắng khó uống, nhưng chữa được bệnh. Phải xem quyền hành là một thứ đáng sợ. Quyền lực và danh vọng thường làm thay đổi con người. Tự mình tu đức để giáo hóa dân thì sâu hơn mệnh lệnh. Dân bắt chước người trên thì nhanh hơn pháp luật. Muốn nước mạnh, hoàng đế phải nhân từ với muôn dân.
Phàm xoay cái thế thiên hạ, ở nhân chứ không phải ở bạo. Hội đủ những điều ấy, nước Đại Việt sẽ vô địch. Trong cuốn Chuyện tình vua chúa hoàng tộc Việt Nam, nhà sử học Đinh Công Vĩ cũng nhận xét: Nguyên phi ỷ Lan không những là một phụ nữ có sắc đẹp, mà có tài và uyên bác bậc nhất trong lịch sử phong kiến nước Việt. Tuy nhiên, cũng chính người phụ nữ này lại khiến hậu thế có nhiều tranh cãi về công và tội của bà. Ngày 1 tháng 2 năm 1072, vua Lý Thánh Tông qua đời ở Điện Hội Tiên. Trị vì được 17 năm, hưởng thọ 49 tuổi. Con trai duy nhất của vua là Thái tử Lý Càn Đức nối ngôi vua. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư chép rằng, Nhâm Tý năm thứ tư năm 1072, mùa xuân, tháng Giêng, Hoàng Thái tử Càn Đức lên ngôi trước Linh Cữu, đổi niên hiệu Thái Ninh năm thứ nhất. Bấy giờ vua mới 7 tuổi. Tôn mẹ đẻ là ỷ Lan Nguyên Phi làm Hoàng Thái Phi. Tôn mẹ đích là Thượng Dương Thái Hậu với họ Dương làm Hoàng Thái Hậu, buông rèm cùng nghe chính sự. Thái sư Lý Đạo Thành giúp đỡ công việc. Theo thông lệ, khi một hoàng đế nhỏ lên ngôi, Hoàng Thái Hậu sẽ giữ quyền nhiếp chính. Trường hợp hoàng đế là con của phi tần, mẹ đích, tức mẹ cả của vua, sẽ là người giữ quyền nhiếp chính. Lúc này, mẹ đích của vua là Thượng Dương, mẹ đẻ là ỷ Lan. Thượng Dương Thái Hậu dù không phải mẹ đẻ của vua, nhưng theo quy tắc triều đình vẫn được làm Hoàng Thái Hậu và điều hành chính sự. Bàn về sự dàn xếp này, nhà sử học Đinh Công Vĩ nhận xét rằng Lý Thánh Tông có thể rất yêu, thậm chí rất mê ỷ Lan. Nhưng dù có yêu có mê thì nhà vua cũng không thể vượt lên những quy tắc luật lệ sẵn có của triều đình. Hoàng hậu, người đứng đầu Tam Cung Lục Viện, không có lỗi gì thì khi vua cũ mất, vua mới lên phải tôn là Hoàng Thái Hậu. Thái sư, người đứng đầu các quan, không có tội gì cũng vậy, phải lên làm phụ chính. Có hay không di mệnh của Thánh Tông cũng không thể sai khác các quy tắc đó ngay lúc ấy, bởi vì tang tóc, vua mới phải lên ổn định, không thể làm toáng lên để mất ngai vàng. Vậy cách dàn xếp như trên cũng là một cách dàn xếp để dàn hòa cho hợp lý, sao cho ngôi vị ông vua 7 tuổi không rơi vào tay một thân vương hay người ngoài. Cho nên ngay lúc này ỷ Lan không thể làm khác được, ít nhất bà cũng phải nhịn nhục chờ 1 năm sau, khi con bà đã được thực sự yên vị ngai vàng thì mới ra tay. Ghen tức vì là mẹ đẻ của vua, lại có nhiều công lao nhưng lại không được nắm quyền lực cao nhất. ỷ Lan đã có màn đánh ghen được nhà sử học đánh giá là cái ghen chết người. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư có ghi: năm 1073, giam Hoàng Thái Hậu họ Dương, tôn Hoàng Thái Phi làm linh nhân Hoàng Thái Hậu. Đồng thời, sử thần Ngô Sĩ Liên cũng giải thích thêm: linh nhân có tình ghen, cho mình là mẹ đẻ mà không có dự chính sự, mới kể vua rằng mẹ già khó nhọc mới có ngày nay, mà bây giờ phú quý người khác được hưởng, toàn để mẹ già ở đâu. Nghe lời mẹ, vua bèn sai giam Dương Thái Hậu và thị nữ 76 người vào cung Thượng Dương, rồi bức phải chết, chôn theo lăng Thánh Tông. Đại Việt Sử Lược cũng giải thích về việc này như sau: Thái hậu linh nhân có tính hay ghen ghét, thấy bà đích mẫu được tham dự vào việc triều chính mới bảo vua rằng mẹ già khó nhọc nuôi con để có ngày nay, đến lúc phú quý thì người khác hưởng, ăn ở như thế thì đặt con mẹ già này vào chỗ nào? Nhà vua tuy nhỏ bé nhưng cũng có hiểu biết chút ít rằng mình không phải là con của Thái hậu Thượng Dương, bèn đem Thái hậu Thượng Dương và 72 người thị nữ ở cung Thượng Dương rồi bức bách bắt đem chôn sống theo vua Thánh Tông. Số lượng cung nữ bị chôn theo vua tuy có sự khác nhau giữa hai tài liệu, tuy nhiên cả hai đều có chung một thông tin là ỷ Lan vì ghen ghét mà sai con bức chết Thượng Dương và hơn 70 cung nữ để giành quyền lực về mình. Đây được cho là một nỗ lực chính trị nhằm loại bỏ ảnh hưởng từ Thượng Dương và phe cánh của bà, giúp ỷ Lan nắm toàn bộ quyền lực triều đình. Dù Thượng Dương không có ý định chống lại hay tranh giành quyền lực với ỷ Lan, bà vẫn bị coi là vật cản của Hoàng Thái Phi. Những cung nữ được chôn theo Thượng Dương Thái Hậu cũng là nạn nhân vô tội trong cuộc xung đột này. Vậy uẩn khúc đằng sau vụ án của Thượng Dương và 72 cung nữ là gì?
Theo báo Pháp Luật, các nghiên cứu lịch sử cho rằng đây là sự tranh chấp quyền lực giữa bà Thượng Dương với sự ủng hộ của Thái sư Lý Đạo Thành, và một bên là ỷ Lan, được sự hậu thuẫn bởi Thái úy Lý Thường Kiệt. Phe của ỷ Lan chiếm ưu thế, Thượng Dương bị bức tử, Thái sư Lý Đạo Thành bị đẩy khỏi kinh đô Thăng Long, đi nhận chức ở châu Nghệ An, lúc đó là vùng biên cương phía nam của nước ta. Trong sách Đại Việt Sử Ký Tiền Biên có đoạn viết có liên quan đến vụ việc này như sau: vua lúc ấy còn nhỏ, chỉ biết chiều lòng mẹ mà không biết là lỗi lớn. Thái sư Lý Đạo Thành phải ra chấn bên ngoài, biết đâu chẳng phải là do can ngăn việc ấy. Tuy nhiên, ỷ Lan luôn được đánh giá là người phụ nữ tài sắc vẹn toàn. Có phải vì cái ghen ghét thường tình mà dám ra tay bức chết người chị em chung chồng và hơn 70 mạng người vô tội hay không? Sử thần Ngô Sĩ Liên cũng bày tỏ sự thắc mắc của mình trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư rằng Nhân Tông là người nhân hiếu, Linh Nhân là người sùng đạo Phật, sao lại đến nỗi giết đích Thái hậu, hãm hại người không tội, tàn nhẫn đến thế ư? Sau đó, ông lại giải thích rằng vì ghen là thường tình của đàn bà, huống chi lại là mẹ đẻ mà không được dự chính sự. Linh Nhân dẫu là người hiền cũng không thể nhẫn nại được, cho nên phải kêu với vua. Ngô Sĩ Liên bày tỏ sự cảm thông trước hành động của ỷ Lan và cho rằng đó là cái ghen thường tình. Tuy nhiên, nhiều học giả khác lại bày tỏ thái độ không hài lòng trước việc làm của mẹ con ỷ Lan. Nhà sử học Đinh Công Vĩ viết trong cuốn Chuyện tình vua chúa hoàng tộc Việt Nam rằng việc giết người như thế đã vượt xa các hình phạt thời Đinh Tiền Lê, có thể gần bằng việc nhổ cỏ tận rễ đi đến giết hàng loạt tôn thất nhà Lý của Trần Thủ Độ sau này. Đó là chưa kể đến Thái sư Lý Đạo Thành, vị đại quan Thanh Liêm bị hạ chức đi coi châu Nghệ An. Một sự kiện như thế sao gọi là cái ghen thường tình được? Nguyễn Du trong truyện Kiều có nói về nàng Hoạn Thư như sau: ghen tuông thì cũng người ta thường tình, thì cũng chỉ đầy đọa một đời nàng kiều. Còn cái thường tình của một bà Hoàng Thái Phi lại làm biến đi bao sinh mạng của những người vô tội. Lê Tùng, Thượng Thư, Kiêm Quốc Tử Giám, Tế Tửu, đời Lê Tương Dực viết trong Việt Nam Thông Khảo tổng luận như sau: Nhân Tông quá nghe lời mẹ đẻ và giết mẹ đích. Lê Quý Đôn viết trong Đại Việt Thông Sử rằng đến như ỷ Lan Nguyên Phi được vua coi phong là thần, đã phạm tội ác giết hại vợ đích của chồng. Tuy nhiên, các nhà sử học thời hiện đại lại có cái nhìn rộng lượng hơn với bà. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Tường, Viện Sử học Việt Nam cho rằng tục tuẫn táng ở thời phong kiến khiến ỷ Lan chôn cung Tần và Thượng Dương theo vua để hầu hạ. Chúng ta cần nhìn nhận nhân vật lịch sử một cách biện chứng và với tư duy khoa học. Đánh giá Hoàng Thái hậu ỷ Lan với quan điểm lịch sử ấy có nghĩa là ta đánh giá với người cùng thờ với bà và trước thời bà. Bà đã làm gì cho lịch sử dân tộc? Ngay cả vấn đề đạo đức của bà, chúng ta cũng phải xem xét, đánh giá theo quan niệm đạo đức ở thời đó, chứ không phải là thời nay. Nhiều nhà sử học đã cố tình lờ đi điều đó mà đánh giá một cách méo mó, thiếu khách quan với nhân vật lịch sử. Việc ỷ Lan Nguyên Phi giết 72 cung nữ hay là 76 là có thực, tôi không biện hộ cho bà. Nhưng soi hành động đó dưới vương triều phong kiến đó thì nó có nguyên do của nó. Thời kỳ đó có tục tuận tang, tức là vua, hoàng hậu hay thái hậu mất thì đôi khi triều đình cũng phải chôn theo cung phi để hầu. Chính vì vậy ta cũng phần nào hiểu cho bà. Đó có thể coi là những điểm đen trong cuộc đời của ỷ Lan. ỷ Lan có công 8 phần, lỗi chỉ có 2 phần. Ngay sau chuyện làm với Dương Thái hậu, bà đã hối lỗi và xây dựng hàng trăm ngôi chùa để chuộc lỗi cho mình. Không nên cho rằng hành động đó là lợi dụng của cải của nhân dân để xây dựng đền chùa như Đinh Công Vĩ đã nói. Tôi cho rằng không nên vì 2 phần, cái gọi là lỗi của ỷ Lan Nguyên Phi, mà xóa sạch 8 phần công của bà. Không phải ngẫu nhiên mà sau này nhân dân coi bà là người phụ nữ Kinh Bắc tiêu biểu, một người vừa có sắc, vừa có tài, vừa có khả năng trị quốc. Nhà sử học Lê Văn Lan và tiến sĩ Phật học Thích Đức Thiện, trụ trì chùa Phật Tích, đều cùng chung một cái nhìn nhân ái về việc này. Trong sự nghiệp làm chính trị thì âu đấy cũng là chuyện thường thấy. Tiến sĩ Nguyễn Hải Kế, chủ nhiệm khoa lịch sử, trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn thì cho rằng xét về mặt đạo đức của bà thì trong đức tin của người Việt, ỷ Lan Hoàng Thái hậu vẫn là bà Tấm của Kinh Bắc, người mang trái tim nhân hậu, yêu thương của Đức Phật, che chở cho muôn dân. Theo các tài liệu lịch sử, vì để sám hối cho hành động của mình, ỷ Lan sau này đã ban ân đức và xây dựng nhiều công trình chùa tháp để sám hối. Tuy
Tuy nhiên, việc này có bù đắp được cho cái chết oan uổng của Thượng Dương và 70 cung nữ hay không? Câu hỏi này tôi xin để lại cho độc giả trả lời. Lịch sử đã đi qua hơn 1.000 năm cùng với nhiều sự biến đổi. Tuy nhiên, câu chuyện về công và tội của Nguyên Phi ỷ Lan đến nay vẫn còn nhiều tranh cãi mà chưa có lời giải thích đích đáng. Đánh giá một nhân vật lịch sử không chỉ dừng lại ở việc liệt kê công hay tội, mà cần xem xét bối cảnh, động cơ và hệ quả của những việc xảy ra. Vì thế, người đời có thể sẽ tiếp tục suy ngẫm và thảo luận về bà trong nhiều năm nữa. Quý vị nghĩ sao về vụ án Nguyên Phi ỷ Lan và án Thượng Dương cùng 72 cung nữ?